thầy xin lỗi các bạn là bài nó dài quá, nhưng mà những cái chuyện này nó quan trọng, thành ra các bạn nghe dùm. Cái này là bệnh lý còn lại của chi trên ngoài cái vai, có nghĩa là mình có khuỷu, cổ tay và bàn tay. Au niveau du coude, les indications sont assez peu nombreuses et ça va avant tout se cantonner à la pathologie tendineuse. Ở cái vùng khuỷu tay thì cái chỉ định của cộng hưởng từ chủ yếu là cho các cái gân. Donc l'IRM est vraiment concurrencé par l'échographie. Cái siêu âm á, là một cái phương tiện mà nó cũng cạnh tranh với cộng hưởng từ trong cái bệnh lý của vùng khuỷu. Alors l'installation du patient n'est pas toujours très confortable et le patient est positionné sur le ventre, procubitus ventral, avec le membre au-dessus de la tête. Soit il peut être effectivement positionné dans la position du plongeur, enfin du nageur ou Superman, soit éventuellement, si on suspecte une lésion du biceps, on peut positionner le coude à 90 degrés de flexion. Thì cái tư thế mà đặt bệnh nhân để chụp cái khớp vai ấy, thì bệnh nhân thật ra thì ở cái tư thế nó cũng không có được thoải mái cho lắm. Bệnh nhân đó là nằm ở trong cái máy là mình nằm ở tư thế nằm sấp và cái tay thì đưa lên trên, thì có thể là cái tay thẳng giống như tư thế của cái người mà gọi là bơi ấy. Còn trong cái trường hợp mà mình muốn khảo sát cái phần cái cơ nhị đầu thì mình có thể cho cái tay nó quẹo qua một bên. Et comme la position est particulièrement inconfortable, on utilisera au maximum toutes les séquences avec suppression d'artefacts de mouvement. Vì bệnh nhân nằm ở cái tư thế này là một cái tư thế nó không có thoải mái, cho nên là tất cả các cái xung mà mình sử dụng này các bạn sẽ phải sử dụng kèm theo những cái xung mà có kèm theo cái kỹ thuật mà chống cái artefact mà do cử động. Les plans d'exploration dépendront de la pathologie qu'on va explorer. Les séquences, on utilisera toujours les séquences en densité protonique et en T2 avec saturation de graisse, plus ou moins du T1 avec éventuellement injection si on recherche des pathologies tumorales ou inflammatoires. Các cái xung mà mình thường sử dụng đó là những cái xung PD và hoặc là xung T2 tác sát, rồi sau đó thì có thể mình làm thêm cái hình T1, cái xung T1 hoặc là T1 có tiêm thuốc tùy theo đó là bệnh lý. Đó là bệnh lý của cái phần hoạt dịch hoặc phần u thì mình sẽ có tiêm thuốc tương phản. Alors les épicondylites, c'est la pathologie tendineuse la plus fréquente au niveau du coude, qui pose beaucoup de problèmes chez les sportifs et chez les professionnels. Et c'est des tendinites qui ont tendance à être extrêmement chroniques et à persister dans le temps. Alors il y a les épicondylites latérales, qui vont être sur le bord latéral du coude, ou les épicondylites médiales au niveau du bord médial. Triệu chứng trên lâm sàng là viêm mỏm trên lồi cầu, thì cái bệnh nhân tới là mình chẩn đoán là viêm mỏm trên lồi cầu, thì cái bệnh lý này là nó ảnh hưởng tới các cái gân, thì các vì cái gân nó bám vào ở hai cái vị trí này, thì hay gặp là ở những cái người chơi thể thao hoặc là làm một cái nghề mà phải sử dụng nhiều cái cổ tay, xin lỗi, ở cái vùng khuỷu. Alors l'échographie est très efficace pour faire le diagnostic de ces lésions-là. Par contre, de temps en temps, les lésions vont vraiment devenir chroniques et on se posera le problème d'éventuellement des fissures ou des ruptures. Et on recherchera aussi éventuellement des anomalies à l'intérieur de l'os, ce que ne peut pas montrer l'échographie. Thì cái cộng hưởng, xin lỗi, cái siêu âm nó có thể cũng thấy được nhiều cái thông tin trong cái chẩn đoán mà viêm mỏm trên lồi cầu này. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ thì trong những cái trường hợp mà nó bị viêm gân mãn tính hoặc là rách gân mà thành ra những cái khe nhỏ thôi, thì cái siêu âm nó không có thể thấy, hoặc là có những cái bệnh lý ở trong xương thì cái siêu âm cũng không thấy được, thì lúc đó phải dùng tới cái cộng hưởng từ. Alors les épicondylites latérales, donc on est sur le bord latéral ici de l'humérus. Ici on a l'humérus, ici on a le radius, et on voit très bien ici ce tendon épicondylien qui est épaissi en hypersignal avec des plages liquidiennes en rapport avec des fissures intratendineuses et qui s'associent ici en profondeur à des anomalies de signal de l'os qui expliquent vraiment la chronicisation des douleurs chez ce patient.
Thì đây là cái phần mà cái lồi cầu ha, cái phần mỏng khuỷu, thì cái phần này á, là cái lồi cầu ngoài. Đó, thì cái chỗ này là cái vị trí của mỏm trên lồi cầu ngoài, thì mình thấy là nó có cái gân này nó to và nó có cái tính hiện dịch ở bên trong. Đó, tương tự như vậy, cái gân nó lớn và nó có cái tính hiện dịch bên trong. Ngoài ra nữa thì mình thấy là ở trong cái lồi cầu của cái xương cánh tay, lồi cầu ngoài của xương cánh tay, mình thấy nó có tăng tín hiệu ở trong tủy xương. Điều này nãy nói rằng là cái tổn thương này nó là một cái viêm mãn tính. La même chose cette fois-ci mais sur le versant médial. Ici on a le radius, ici l'ulna, ici l'humérus, et vous voyez que là on a un épaississement du tendon des fléchisseurs, des épicondyliens médiaux, avec un hypersignal qui apparaît ici en hypersignal liquidien en rapport avec une fissure, et qui s'associe de nouveau à un important hypersignal intraosseux. Tương tự thì cái này mình có viêm mỏm trên lồi cầu trong. Thì đây là cái xương cánh tay ha, đây là xương chỏm xương quay, đây là cái phần xương trụ. Thì trong cái trường hợp này mình cũng thấy cái dịch ở trong cái khe dịch ở trong cái gọi là các cái gân cơ gấp ở bên trong, có cái khe dịch ở trong cái gân cơ gấp ở cái vị trí là mỏm trên đồi ở cái lồi cầu trong của xương cánh tay, và nó có cái phù tủy xương tăng tín hiệu ở trong tủy xương của cái lồi cầu trong. Les autres tendons sont celui du biceps brachial et la rupture au coude est relativement fréquente, tout en sachant que éventuellement si le tendon est rétracté, on sera amené à opérer. Là encore, l'IRM est réalisé en complément de l'échographie, tout en sachant qu'à l'échographie, chez les gens qui sont très musclés, l'examen peut être assez délicat. Đây bây giờ mình nói tới cái bệnh lý của cơ nhị đầu cánh tay, thì nó có thể đứt cái gân cơ nhị đầu cánh tay ở chỗ cái vùng khuỷu. Thì nếu mà mình làm trong cái trường hợp mà làm cái cộng hưởng từ mà đứt gân cơ nhị đầu mà nó có co rút lên trên, thì cái đánh giá bằng cộng hưởng từ nó sẽ đầy đủ hơn. Hoặc là trong những cái trường hợp mà tổn thương của cái gân cơ nhị đầu này, nhưng mà bệnh nhân cái cơ nó to quá thì cái siêu âm cũng có thể khó thấy. Comme ce tendon a une orientation anatomique particulière au niveau du coude, il plonge vraiment pour venir s'attacher sur le radius. On sera parfois amené à explorer le patient avec le coude fléchi, de manière à ce qu'on puisse vraiment explorer le tendon dans tout son grand axe. Trong cái trường hợp mà cái gân cơ nhị đầu này mà nó đi xuống thấp quá của cái xương quay á, thì cái tư thế bệnh nhân ở trong cái máy cộng hưởng từ thì mình sẽ phải cho gấp khuỷu, thì lúc đó mình mới có thể đánh giá được hết toàn bộ chiều dài của cái gân cơ nhị đầu. Alors voilà par exemple ce qu'on peut voir dans les ruptures. Là on a une coupe transversale, ici on a le radius, et normalement le tendon doit venir s'attacher ici au niveau du radius, et ce tendon s'interrompt avec un hématome, un hypersignal qui sépare le tendon du radius, sachant qu'ici la rétraction n'est pas très importante. Trong cái trường hợp này là cái hình axial, thì trường hợp mà đứt cái gân cơ nhị đầu thì bình thường là cái gân cơ nhị đầu nó sẽ phải nằm ở đây, nó dính vào trong cái xương quay, dính vào trong cái chỏm xương quay. Còn trong cái trường hợp này thì mình không thấy nó còn dính nữa, và ở đây một cái máu tụ, cái dịch rất là nhiều. Hình này là hình axial và hình này là hình sagittal. Alors là, on voit que l'examen était réalisé dans la position de Superman, la position du nageur, et qu'en fait, on a du mal à voir le tendon dans tout son grand axe. Thì nếu mà mình chụp bệnh nhân mà ở tư thế giống như cái người bơi á, cái tay nó thẳng, thì nguyên một cái chiều dài, cái đường đi, cái trục của cái cơ nhị đầu mình sẽ không có thấy được. Ici, le patient a été positionné donc en flexion du coude, et là, on peut se rendre compte qu'on peut visualiser le tendon dans son grand axe, ici dans le plan transversal et ici dans le plan longitudinal, et on peut voir ici la zone de rupture avec un tendon qui est bifide. Nếu như mà trường hợp bệnh nhân này người ta cho làm ở cái tư thế là gấp khuỷu, thì mình sẽ thấy được hết cái chiều dài của cái gân cơ. Đây là trên hình axial, còn trên hình này là cái hình coronal, mình thấy được cái gân nó có dạng là hai đầu.
Le tendon du biceps peut être aussi le siège d'une bursite ici, puisqu'il y a une petite bourse qui l'accompagne, et qui peut être le siège d'un épanchement liquidien. Cái gân cơ nhị đầu nó cũng có thể có cái bệnh lý gọi là viêm bao hoạt dịch của cái gân cơ nhị đầu. Tại vì bình thường á, ở chỗ cái gân này nó có một cái bao hoạt dịch nhỏ, nhưng mà trong trường hợp này nó viêm bao hoạt dịch, tức là nó tụ dịch rất là nhiều ở quanh cái đầu gân. Enfin, on va finir avec le triceps, qui est le tendon postérieur du coude. Les lésions sont relativement rares, mais là encore, on peut avoir des ruptures traumatiques. Et l'IRM montre très bien, effectivement, ici, ces ruptures. Bây giờ mình qua cái gọi là cái bệnh lý của cơ tam đầu cánh tay. Cơ tam đầu cánh tay là cái cơ ở mặt sau của cánh tay. Thì bệnh lý của cơ tam đầu ít gặp. Trong trường hợp này là một cái chấn thương mà nó đứt cái gân cơ nhị đầu và nó tụ dịch ở xung quanh. Alors on peut avoir aussi sur le plan articulaire des ostéochondrites disséquentes qui peuvent, c'est ce qu'on va rencontrer aussi au niveau du genou chez les jeunes garçons, et ça concerne en général ce qu'on appelle le capitellum, c'est-à-dire le condyle latéral de l'humérus, et on va rechercher donc des anomalies à l'intérieur de l'os, en hyposignalité 1, en hypersignalité 2, et on recherchera éventuellement une dissection de la plaque osseuse sous-chondrale. Đây là cái bệnh lý mình gọi là viêm sụn xương bóc tách. Thì cái này là nó sẽ gặp thường là gặp ở thiếu niên 10 đến khoảng 16 tuổi, và nó cái vị trí bị tổn thương là ở cái chỏm con của cái lỗ cầu ngoài cái xương cánh tay. Thì mình sẽ tìm thấy trong xương một cái thương tổn giảm tín hiệu trên T1, tăng tín hiệu trên T2, và có thể là mình có thể thấy được một cái phần bóc tách của cái sụn. On peut avoir chez l'adulte, beaucoup plus rare, mais le même type de lésion ici, qui sont en général beaucoup plus postérieures, avec une interruption ici de la plaque osseuse sous-chondrale, et souvent des lésions cartilagineuses associées. Đây cũng là một cái tổn thương mà gọi là sụn xương ở cái người lớn, người trưởng thành thì ít gặp hơn, thường thì nó ở phía sau hơn. Đó thì cái phần cái tổn thương của cái chỗ này nó bóc một cái phần của cái xương và của cái sụn. Comme au niveau de l'épaule, on peut avoir des ostéochondromatoses synoviales, et on retrouve la même sémiologie avec des corps étrangers intra-articulaires et un épaississement hétérogène de la synoviale. Cũng giống như ở trong khớp vai thì mình cũng có thể gặp những cái gọi là cái u sụn xương, thì mình có thấy giống như là những cái mình gọi là những cái dị vật, những cái vật lạ ở trong cái khớp, và nó dày cái màng dày cái màng hoạt dịch và nó sẽ bắt hút. Enfin, on peut avoir des souffrances neurologiques, des syndromes canalaires, et le plus fréquent, c'est la souffrance du nerf ulnaire au niveau du tunnel ulnaire, qui est situé en arrière ici de l'épicondyle médial, et en dedans ici de l'olecrâne. Bây giờ mình qua một cái tổn thương mà của cái vùng thừa khuỷu, nó có liên quan tới thần kinh, đó là hội chứng ống thần kinh trụ. Thì nó ở cái mặt sau và phía trong, thì trong đây là có cái ống của dây thần kinh trụ, và có đây nó tổn thương cái thần kinh trụ. Le nerf lui-même va être épaissi, on voit très bien ici son épaississement avec un signal hétérogène et un hypersignal intraneural. Cái dây thần kinh nó lớn, nó to lên và nó tín hiệu của nó không có đồng nhất, và nó tăng tín hiệu ở trong cái dây thần kinh trụ. Là encore, pour ce genre de pathologie-là, l'IRM est en concurrence avec l'échographie. Thì cái loại bệnh lý này cái cộng hưởng từ thì cạnh tranh cùng với cái siêu âm, tức là siêu âm vẫn có thể thấy được những cái tổn thương này. On va passer au poignet et à la main, où là on va être face à des pathologies beaucoup plus complexes du fait de l'anatomie fonctionnelle de ces articulations. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái phần cổ tay và bàn tay. Thì bệnh lý của cổ tay, bàn tay thì nó phức tạp hơn nhiều, tại vì các cái động tác chức năng của cổ tay, bàn tay nó rất nhiều. Ce sont des petites structures anatomiques, donc là il sera vraiment important d'adapter l'examen, et en particulier le field of view et puis les matrices, de manière à obtenir des séquences en haute résolution. Vì các cái cấu trúc ở cổ tay, bàn tay nó rất nhỏ, cho nên đó là
mình phải, cái kỹ thuật của mình nó phải thích nghi với cái bệnh lý ở cái vùng này. Các bạn lưu ý là cái trường khảo sát của mình và cái gọi là cái ma trận của mình phải đủ để cho có cái độ phân giải cao. La plupart du temps, le patient sera positionné comme pour le coude en position de Superman, mais maintenant on peut éventuellement positionner aussi le bras le haut du corps parce que les anneaux des IRM sont plus larges. Thì cái tư thế của bệnh nhân có thể là giống như là của khi mình chụp của cái khuỷu, bệnh nhân cũng có thể ở cái tư thế của siêu nhân, cái tay như thế này, nhưng mà cũng có thể là để cái tay dọc theo cái thân mình, tại vì cái tùy theo cái khoảng trống của cái má của mình nó có đủ lớn hay không. Il faut vraiment, j'insiste là-dessus, utiliser des antennes qui sont dédiées au poignet. Et ces antennes, à l'heure actuelle, maintenant, elles permettent l'exploration du poignet, mais aussi de la main. Et ça, c'est particulièrement intéressant dans les bilans rhumatologiques, quand on explore des pathologies inflammatoires. Các bạn khi mà khảo sát cái phần cổ tay, bàn tay đó, thì mình nên dùng những cái coi chuyên dùng cho cái cổ tay. Và hiện bây giờ thì các cái hãng họ cũng sản xuất ra cái coi này á, vừa khảo sát được cổ tay mà vừa khảo sát luôn cả cái bàn tay. Và những cái trường hợp đó thì nó rất là có nghĩa là ích lợi trong cái bệnh lý mà do viêm. On peut parfois réaliser des séquences vasculaires parce que on va souvent explorer des petites malformations artério-veineuses où on va rechercher dans la polyarthrite rhumatoïde des prises de contraste extrêmement précoces de la synoviale, sachant que si on réalise des séquences tardives après injection, le rehaussement de la synoviale va se confondre avec l'épanchement. Donc les prises de contraste très précoces dans la pathologie rhumatismale sont très importantes. Có những cái trường hợp á, mình phải dùng cái xung để mình khảo sát cái mạch máu. Thứ nhất là mình sẽ dùng trong những cái trường hợp là có những cái dị dạng động tĩnh mạch, những cái mạch máu bất thường, bệnh lý về mạch máu bất thường ở cổ tay, bàn tay. Thứ hai nữa là trong cái trường hợp mà viêm đa khớp dạng thấp thì mình cũng sẽ sử dụng cái xung mà đánh giá mạch máu này, là tại vì lúc đó là cái tổn thương của cái màng hoạt dịch nó sẽ bắt cái thuốc tương phản rất là sớm. Nếu như mà mình không có dùng cái kỹ thuật mà đánh giá mạch máu mà sớm như thế này á, thì khi mà cái màng hoạt dịch nó bắt thuốc trễ giống như thông thường thì mình sẽ không phân biệt được đây là tổn thương của màng hoạt dịch với tràn dịch ở trong khớp. Et dans la sclérodermie, outre les éventuelles lésions musculaires, articulaires ou tendineuses, on pourra mettre aussi en évidence sur ces séquences les occlusions distales des petits vaisseaux des doigts. Trong cái trường hợp mà bệnh mà gọi là xơ cứng bì thì những cái xung mà về mạch máu này nó cho mình thấy là nó có tắc cái phần xa, cái phần tận của các cái mạch máu của ngón tay. Alors faire là aussi attention à certains pièges anatomiques. Vous voyez ici qu'on a un tendon ici qui change de direction et qui apparaît en hypersignal. Pensez à l'angle magique, évidemment. Có những cái bẫy về giải phẫu mà chúng ta cần phải biết. Ví dụ như trong cái trường hợp này có một cái gân tự nhiên cái đường đi của nó không có được bình thường, cái đường đi nó bị quẹo một chút mà nó lại tăng tín hiệu bên trong, thì mình cũng cảnh giác, mình coi chừng cái này có phải là cái artefact do cái gốc não hay không. Et puis faire attention aussi parfois à des tendons plurifasciculaires. Quand on voit ici, on a l'impression qu'il y a du liquide dans la gaine du tendon. Ça, c'est l'extenseur ulnaire du quart. Et on voit plusieurs éléments intratendineux. En fait, ce ne sont pas des fissures tendineuses, c'est simplement le fait que ce tendon a un aspect plurifasciculaire. Il est plein de petites fibres tendineuses dissociées, mais c'est un aspect qui est normal du tendon. Một cái biến thể cũng bình thường nữa mà mình cần lưu ý, ví dụ như ở đây là cái cơ duỗi cổ tay trụ, thì trong cái cơ này á, thì mình thấy nó có nhiều cái bó sợi, mình tưởng là cái này là có dịch ở trong cái gân cơ này, nhưng mà không phải, thì cái gân cơ này nó có nhiều cái bó sợi mà nó tạo ra cái hình này. Alors les lésions tendineuses, elles sont extrêmement fréquentes au niveau du poignet. Là encore, il n'y a pas de spécificité en termes de sémiologie. Elles sont d'origine traumatique, dégénérative, inflammatoire. Et on peut aussi, au niveau des doigts, rencontrer des lésions tumorales.
là encore l'IRM est réalisé en seconde intention après l'échographie. Những cái thương tổn mà của gân á, ở cái vùng cổ tay thì rất là thường gặp, và cái bệnh lý của nó thì nó cũng không có chắc trước được đó, cái nguyên nhân là gì. Nó có thể do nhiều nguyên nhân, có thể do chấn thương, có thể do thoái hóa, có thể do viêm, và thậm chí là có thể có cái u của cái gân ở cái vùng cổ tay nữa. Và một lần nữa mình làm cái cộng hưởng từ các cái bệnh lý ở vùng cổ tay sau khi mình đã thực hiện cái siêu âm. Alors les ruptures tendineuses, l'intérêt de l'IRM souvent c'est que ça nous permet, par rapport à l'échographie, d'avoir un champ d'exploration qui est plus large et qui nous permet de mieux apprécier la rétraction des tendons. On voit par exemple ici la rupture d'un tendon du long fléchisseur du pouce. Ici on voit le moignon proximal du tendon, et puis ici on voit le moignon distal du tendon, avec ici toute la zone de rupture. Đầu tiên đó là nói về cái đứt gân. Thì cái cộng hưởng từ vì cái trường khảo sát của mình nó dài hơn so với cái siêu âm, cho nên là trong cái trường hợp mà đứt gân á, thì cái cộng hưởng từ cho mình biết được đó là cái khoảng cách mà cái gân nó rút lên nó cách khoảng bao xa. Ví dụ như trong trường hợp này là cái gân gấp dài của cái ngón cái, thì đây là cái đầu trên của cái gân nó bị rút lên trên đây, còn trong khi đó đây là cái đầu dưới của cái gân. Là encore, c'est une information importante pour le chirurgien, parce que en fonction de la distance de la rupture, il pourra ou non faire une suture tendineuse ou au contraire faire une greffe d'un autre tendon pour pouvoir redonner à ce patient la fonction du pouce. Ở cái vị trí mà của cái gân á, mà nó đứt thì mình thấy nó là những cái phần cuộn dịch. Đó, thì trên cái cộng hưởng từ khi mình cho phẫu thuật viên biết được là cái khoảng cách giữa hai cái đầu gân á, là nhiều hay ít, thì người ta sẽ có cái chiến lược điều trị. Nếu mà hai cái đầu gân này nó cách nhau xa quá thì có khi người ta phải lấy một cái gân khác người ta ghép vô. Là encore une rupture des tendons fléchisseurs, long fléchisseurs des doigts. On voit plusieurs tendons là qui sont rompus, qui sont complètement détendus au niveau de la paume de la main. Et on voit qu'au niveau des doigts, ici, on a à la partie distale le long fléchisseur, le fléchisseur profond du doigt, avec une interruption de ces tendons et un important épanchement associé au sein des gaines tendineuses. Trong cái trường hợp này là một cái đứt của cái gân gấp các ngón sâu đây, và trên cái hình mình thấy là cái gân nó bị biến dạng, nó ngoằn ngoèo và nó không có còn liên tục. Và trong cái bao của gân gấp sâu ở cái vùng cổ tay thì mình thấy những cái màu trắng này là những cái tụ dịch ở trong cái bao gân. L'IRM est aussi intéressante chez les patients qui ont des tendons opérés pour rechercher éventuellement une rupture secondaire du tendon, qui va mettre ici en évidence une interruption du tendon de nouveau. Những cái trường hợp mà bệnh nhân đã được nối gân xong rồi thì bây giờ người ta chụp cái cộng hưởng từ để đánh giá thử xem coi có đứt gân lại hay không, có đứt gân tái phát lại hay không. Thì nếu mà mình thấy hai cái đầu gân nó không có liên tục với nhau thì đây là một cái đứt gân. Mais l'IRM est aussi intéressante pour rechercher ce qu'on appelle des cales d'allongement, c'est-à-dire que le tendon va être réparé par le chirurgien, mais en fait il est trop long, ce qui fait que le patient ne peut plus fléchir son doigt. Hoặc là một cái trường hợp thứ hai nữa là sau khi mà nối gân rồi á, thì cái gân nó cũng có thể làm thành cái sẹo, nhưng mà nó cái chỗ mà phẫu thuật viên nối này nó ngắn quá, bệnh nhân không có co cái ngón tay được. Et enfin, le déficit fonctionnel peut être lié à la présence d'adhérence. Donc le tendon, lui, a récupéré un aspect quasi normal, une épaisseur quasi normale, un volume quasi normal. Mais par contre, en périphérie, il va y avoir une cicatrice avec une fibrose qui va empêcher, là encore, la mobilité du tendon. Et là encore, l'IRM est un examen très intéressant. Một cái tình huống thứ ba nữa là sau khi mổ nối gân xong rồi thì cái gân á, nó liền lại được, nhưng mà bệnh nhân không có hoạt động được, lý do là tại vì xung quanh nó bị những cái mô xơ nó bị dính. Đó thì trong cái trường hợp này cái cộng hưởng từ nó cho phép mình nói được cái chỗ nào là cái gân và chỗ nào là những cái mô sẹo dính xung quanh. Alors voilà par exemple une rupture itérative, où on voit ici
un morceau de tendon. Là, ici, il y a la rupture et le fragment proximal du tendon. Một cái trường hợp này, đây là cái đầu xa của cái gân đó, và cái chỗ này là cái chỗ gân mất liên tục, cái chỗ màu trắng, và đây là cái đầu gần của gân. Et là, on a des artefacts qui sont liés au fait que le patient avait déjà été opéré, donc il y avait du matériel chirurgical qui est à l'origine de ces petits artefacts de susceptibilité magnétique. Ở đây thì mình thấy rằng là có những cái chỗ mà nó giảm tín hiệu như thế này. Lý do là tại vì bệnh nhân này đã được mổ rồi, và trong cái phẫu thuật thì người ta có để những cái dụng cụ của phẫu thuật, cho nên nó gây ra những cái artefact. Là, on a un cas d'allongement, on voit que le tendon est très fin, hein, mais il a une continuité du tendon. On voit effectivement qu'ici, le tendon est continu. Et à la chirurgie, on se rend compte que le tendon s'est allongé au niveau de la zone qui a été réparée, et ce qui fait que ce tendon n'est pas fonctionnel. Le patient ne peut plus fléchir son doigt. Trong cái trường hợp này là cái gân nó thành cái sẹo và nó giãn, nó kéo dài ra hơn một chút. Đó thì mình thấy là cái chỗ cái gân này nó được hình thành nhưng mà nó nhỏ. Enfin, on peut rencontrer des adhérences où on voit en périphérie du tendon cette vaste zone de fibrose, la cicatrice qui entoure le tendon et qui là encore est à l'origine d'un défaut fonctionnel de mobilité du doigt. Trường hợp này là dính ở quanh gân, thì ở giữa là cái gân đó, và có nhiều cái mô xung quanh đó, nó làm cho cái gân nó bị giữ lại, và như vậy thì sau khi nối gân xong nhưng mà cái cử động, cái hoạt động của bệnh nhân không có phục hồi được. Et on voit bien que le tendon a un volume, a ici une tranche de section qui est normale, hein, il est continu et d'épaisseur normale, mais il ne peut plus se mobiliser. Trong cái trường hợp này thì trên cái hình mình thấy được là cái gân nó liên tục, cái kích thước của nó vẫn bình thường, nhưng mà bệnh nhân thì không có hoạt động được cái ngón tay, là tại vì nó có những mô dính ở xung quanh. On peut avoir aussi des instabilités tendineuses, hein, on l'a vu à l'épaule avec le chef-long du biceps. Ces instabilités, elles concernent avant tout l'extenseur ulnaire du carpe, en particulier chez les gens qui jouent au tennis. Normalement, ce tendon est localisé sur le versant dorsal de l'extrémité distale de l'ulna, et en fonction des mouvements de pronation ou de supination, il peut passer en dedans de l'ulna. Đây là những cái trường hợp gọi là mất vững ở cái gân. Thì hồi nãy mình học ở trên cái khớp vai thì mình cũng có một cái mất vững của cái gân cơ vị đầu. Trong trường hợp này là cái mất vững của cái gân cơ duỗi cổ tay trụ hay gặp ở cái người chơi tennis. Đó, thì đây là cái đầu dưới của cái xương trụ. Thì khi mà bệnh nhân làm cái động tác xoay, động tác sóc á, thì cái này nó trật ra ngoài và nó có cái tụ dịch ở xung quanh. On peut avoir là non seulement des instabilités comme c'est le cas ici, mais aussi avec des ruptures intratendineuses où on voit que cette fois-ci le tendon est totalement aminci et irrégulier. Ngoài cái chuyện mà cái gân nó bị trật ra khỏi cái vị trí của nó thì nó có thể là đứt cái gân. Ở đây mình thấy là cái gân nó bị mỏng lại và trong gân nó có cái dịch ở bên trong. On peut aussi avoir des ruptures de ce qu'on appelle les poulies tendineuses. Les poulies, ce sont des petites structures fibreuses qui maintiennent en place les tendons fléchisseurs au niveau du doigt, de manière à ce qu'on puisse fléchir le doigt et que le tendon soit toujours collé au squelette. Bây giờ mình gọi là cái đứt của cái, giống như là mình có một cái cấu trúc tròn á, để cho nó giữ cho khi mà mình gấp các cái ngón á, thì nó vẫn giữ cho cái gân nó liên tục với cái xương. Thì bây giờ ở chỗ cái vị trí đó nó bị đứt. Et quand ces petites poulies sont rompues, eh ben, on voit ça en IRM, c'est-à-dire que le tendon va s'écarter de l'os. Ici, normalement, il est collé contre la phalange, comme à cet endroit-là. Et là, il va s'écarter de l'os, ce qui fait que le patient ne pourra plus fléchir de manière efficace son doigt. Bình thường á, thì cái gân nó phải dính vào trong cái xương. Ví dụ như đây, cái gân nó phải dính vào trong cái xương. Thì đây là cái phần xương của cái đốt ngón. Đó, thì trong trường hợp mà nó đứt cái cấu trúc mà nó giữ cái gân á, thì cái gân nó cách rất là xa so với cái phần xương. Cho nên là bệnh nhân gấp các cái ngón tay nó không có còn hiệu quả nữa.
l'échographie est un très bon examen pour ce type de pathologie-là. Siêu âm là một cái kỹ thuật rất là tốt để phát hiện cái bệnh lý này. Et enfin, on peut avoir des tumeurs, ce qui est assez particulier au niveau de la main et du pied. On peut avoir des tumeurs des gaines tendineuses. Hein, c'est ce qu'on appelle des tumeurs à cellules géantes, qui sont des synovites bilonodulaires des gaines tendineuses. Et ces tumeurs, elles ont pour principale caractéristique d'être relativement peu intenses en T1 et surtout très peu intenses en T2. Hein, parce qu'il y a du fer à l'intérieur, du fait de la synovite bilonodulaire, et elles sont assez caractéristiques. Ce sont les tumeurs bénignes que l'on rencontre très fréquemment au niveau des tendons fléchisseurs, aussi bien de la main que du pied. Bây giờ có những cái loại bướu mà gọi là bướu của bao gân, thì nó có thể là bướu đại bào hoặc là cái gọi là cái viêm màng hoạt dịch thể nốt lông, nó đi dọc theo những cái bao gân, có thể là ở bàn tay, có thể là ở bàn chân, và ở địa bên trong của nó có chứa nhiều sắt, cho nên là nó giảm tín hiệu trên T1, giảm tín hiệu trên T2, và nó có thể có bắt cái thuốc tương phản. Et de manière beaucoup plus fréquente, comme partout en ostéo-articulaire, on peut rencontrer des kystes. Et les kystes en migraine, il y a du liquide à l'intérieur, donc ils sont en hyposignal T1 et en hypersignal T2. Và dọc theo những cái bao gân á, thì mình có thể có những cái nang, và trên cộng hưởng từ nếu mà nó là nang thì nó sẽ là giảm tín hiệu trên T1, tăng tín hiệu trên T2. L'IRM peut être intéressante dans le syndrome du canal carpien. Jamais avant opération. Hein, le syndrome du canal carpien, c'est un diagnostic qui se fait à l'électromyogramme et pas en imagerie. Cộng hưởng từ cũng có thể cho một số những thông tin về cái bệnh lý gọi là hội chứng ống cổ tay, nhưng mà các bạn lưu ý là không bao giờ mình được chẩn đoán hội chứng ống cổ tay bằng cái hình cộng hưởng từ không thôi. Chẩn đoán hội chứng ống cổ tay là chẩn đoán bằng lâm sàng và bằng điện cơ. Par contre, l'IRM sera intéressante dans les cas de récidive de symptomatologie après l'opération, où on pourra éventuellement voir, comme ici, des fibroses, des cicatrices, zones de fibrose qui vont continuer à entraîner une compression du nerf médian. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ nó sẽ có thể là có lợi trong những cái trường hợp là bệnh nhân đã được mổ hội chứng ống cổ tay rồi, thì bây giờ bây giờ bệnh nhân vẫn tái phát triệu chứng, thì lúc đó cộng hưởng từ cho thấy rằng là có thể nó có bị những cái mô xơ ở chung quanh của cái vùng mổ, và như vậy nó tiếp tục chèn ép cái thần kinh giữa. Là encore un canal carpien qui a été opéré, où on voit qu'il y a eu une libération incomplète du nerf médian qui reste en hypersignal relativement marqué. Ça, c'est des tendons fléchisseurs. Hein. Et puis là, on a le nerf qui reste en hypersignal, en particulier à cet endroit-là, avec une déformation parce que la libération du nerf a été incomplète. Cái cộng hưởng từ nó cũng có lợi trong cái trường hợp mà đã mổ ống cổ tay rồi mà cái triệu chứng nó vẫn không đỡ, là do là cộng hưởng từ sẽ cho mình thấy cái hình là cái dây thần kinh giữa nó được giải phóng nhưng mà chưa có đủ. Đó, ví dụ như trong cái trường hợp này thì cái màu đen này là các gân, các cái cơ gấp, còn đây là cái thần kinh giữa, thì các bạn thấy là nó bị tăng tín hiệu ở trong cái dây thần kinh. Đó, và ở ngay cái vị trí này á, thì cái dây thần kinh nó bị biến dạng, nó bị lõm, đó là do mình giải phóng cái mô ở phía trước này chưa có đủ, nó vẫn còn chèn ép vào trong dây thần kinh giữa. Voilà ce qu'on pourrait retrouver à la chirurgie. La même chose sur le versant du nerf ulnaire. Hein. Ici, on a la loge de Guyon où chemine le nerf ulnaire. Voilà le nerf qui est à cet endroit-là avec l'artère et les veines. Et on peut parfois, au niveau de la loge de Guyon, avoir une hypertrophie du muscle abducteur du 5e doigt, qui est à l'origine ici d'un syndrome canalaire sur la partie distale du nerf ulnaire. Trong trường hợp này mình gọi là cái hội chứng của cái ống Guyon, tức là chèn ép của dây thần kinh trụ. Thì ở vị trí này cái dây thần kinh trụ nó bị chèn ép, và đôi khi mình còn kèm theo nữa là mình thấy phì đại của cái cơ gian ngón 5. Voilà un autre signe de canal de Guyon positif, où on a le nerf ici qui est comprimé par une volumineuse formation kystique avec un nerf qui apparaît ici en hypersignal. Một cái nguyên nhân khác của cái hội chứng thần kinh trụ, ống thần kinh trụ
là trong đây là có một cái nang ở phía sau đó, tín hiệu của nó là tín hiệu dịch và nó chèn ép vào trong cái dây thần kinh trụ, và cái dây thần kinh trụ nó bị chèn ép, đồng thời là nó có tăng tín hiệu ở trong dây thần kinh. Alors, on peut avoir des kystes synoviaux, et là, ce qui vaut pour le poignet vaut pour toutes les articulations. Si on fait des IRM à tout le monde, tous les gens qui se promènent dans la rue, on va trouver des milliers et des milliers de kystes qui sont parfois asymptomatiques et qui ont la particularité d'être en hyposignal T2, en hyposignal T1, pardon, un hypersignal T2 très liquidien, très intense, et qui sont souvent multiloculés. Alors ces kystes peuvent être à l'origine de compressions neurologiques ou de douleurs en particulier quand ils sont localisés au niveau des ligaments du poignet. Bây giờ nói về những cái gọi là những cái nang hoạt dịch, thì những cái nang hoạt dịch ở vùng cổ tay này thì rất là thường gặp. Nếu mà bây giờ mình gặp bất kỳ người nào mà mình đem lên để mình làm cái hình cộng hưởng từ thì mình sẽ tìm thấy hàng ngàn cái nang hoạt dịch. Đó, thành ra là để nói rằng là cái nang hoạt dịch ở cái vùng cổ tay là rất thường gặp. Thì cái nang hoạt dịch này á, thì nó sẽ giảm tín hiệu trên T1 và tăng tín hiệu trên T2. Và cái triệu chứng của cái nang hoạt dịch này hoặc là nó đau, nó chèn ép vào trong các cái dây thần kinh, hoặc là nó đau, nó làm hạn chế các cái cử động của cái cổ tay. Enfin, une particularité des doigts et des orteils, c'est la présence de petites tumeurs glomiques, qui sont des petites tumeurs qui sont situées sous les ongles, et qui se caractérisent par des petits nodules, mais vraiment tout petits, parfois de 3 voire 4 mm, qui sont souvent en hypersignal très intense en T2, et qui ont comme caractéristique d'être hypervascularisés, et que l'on peut parfaitement bien mettre en évidence ici, sur ces séquences en angio-IRM. Có một cái loại u khác, đó là cái u của cái cuộn mạch máu. Thì những cái thương tổn này á, là nó nằm ở các cái đầu ngón tay, và cái kích thước của nó rất là nhỏ, nó có nhiều khi nó chỉ có 3-4 mm mà thôi. Thì cái đặc điểm của nó là một cái thương tổn kiểu mô mềm mà nó tăng tín hiệu ở trên hình T2. Và một cái đặc biệt nữa, tại vì đây là cái cuộn mạch máu, cho nên là nếu mà mình làm cái hình mình gọi là chụp mạch máu bằng cộng hưởng từ đó, thì mình sẽ thấy là mạch máu tới lui rất là nhiều. On peut rencontrer donc des pathologies synoviales, et en particulier des polyarthries rhumatoïdes, avec ici une importante ténosynovite des tendons fléchisseurs. Tình qua cái bệnh lý của cái màng hoạt dịch, thì trong cái trường hợp mà mình hay gặp đó là một cái tràn dịch, một cái gọi là viêm bao gân của các cái cơ gấp. Thì trong cái trường hợp này á, là mình thấy dịch rất là nhiều ở trong cái bao của các cái gân cơ gấp, thì mình có thể gặp ở trong cái bệnh lý là viêm đa khớp dạng thấp. Et l'IRM peut être particulièrement intéressante pour juger le caractère actif ou non de la polyarthrite rhumatoïde. Ici, on a une atteinte métacarpophalangienne, ici avec une séquence T2, ici on a une injection précoce, avec une séquence vasculaire où on a un rehaussement extrêmement intense de la synoviale, avec un rehaussement tardif à cet endroit-là. Cái cộng hưởng từ nó có lợi trong cái trường hợp mà viêm đa khớp dạng thấp, thì mình làm những cái xung mà như nãy nói là những cái xung mạch máu, thì mình sẽ thấy rằng là ở cái thì sớm á, thì cái phần mà cái màng hoạt dịch này nó sẽ bắt thuốc cản quang, bắt thuốc tương phản rất là mạnh, và nếu ở cái thì trễ thì thuốc nó vẫn còn giữ lại. Et ça, c'est particulièrement intéressant parce que ces séquences vasculaires nous permettent de juger le caractère actif de cette lésion-là, alors que vous voyez qu'ici, vous avez des petites lacunes intra-osseuses qui ne se rehaussent pas précocement et qui ne se rehaussent pas tardivement. Ce sont des lésions qui ne sont pas actives. Thì cái lợi ích của cái xung mà mình làm sớm mà có thuốc này là những gì, để mình xem coi là trong cái viêm đa khớp dạng thấp á, thì cái thương tổn nào là thương tổn đang hoạt động. Ví dụ như trong cái trường hợp này thì ngoài cái ngón này là cái tổn thương nó đang hoạt động, nó bắt thuốc rất là mạnh ở cái thì sớm. Thì những cái ngón khác nó có những cái tổn thương khuyết xương như thế này, nhưng mà khi mình trích thuốc tương phản thì những cái thương tổn này nó không có bắt thuốc, thì như vậy đây là những cái thương tổn mãn tính.
Ces polyarthrites peuvent associer donc des lésions de ténosynovite, hein, donc il faut vraiment rechercher toutes les anomalies, et puis on recherchera aussi les détections des érosions osseuses au niveau des articulations. Viêm đa khớp dạng thấp có thể đi kèm với viêm bao gân của các cái gân. Thì khi mình làm cộng hưởng từ, ngoài cái trường hợp bắt thuốc sớm đó thì mình sẽ đi tìm có tụ dịch ở trong các cái bao gân hay không. Thứ hai nữa là tìm thử xem coi có những cái chỗ hủy xương, mòn xương hay không. On peut voir ce type d'atteinte synoviale, articulaire ou tendineuse aussi dans les sclérodermies. On peut voir ça aussi dans les lupus érythémateux, hein, par exemple. Hein. Donc ces images-là ne sont pas spécifiques de la polyarthrite rhumatoïde. Lưu ý rằng là những cái hình mà tổn thương của cái màng hoạt dịch của gân hoặc là của cái bao gân này á, thì nó không có đặc hiệu cho viêm đa khớp dạng thấp. Mình cũng có thể thấy những cái hình ảnh tổn thương của gân, bao gân hoặc là của cái màng hoạt dịch này trong cái bệnh cảnh gọi là xơ cứng bì hoặc là trong cái bệnh lupus. Mais l'IRM est d'autant plus intéressante dans ce type de pathologie qu'elle permet en fait une détection précoce de l'atteinte articulaire. Et maintenant, on a des traitements qui sont très efficaces pour enrayer en fait l'évolution de la maladie et permettre d'éviter un déficit fonctionnel particulièrement handicapant chez ces patients, d'où l'importance vraiment de l'IRM pour le diagnostic précoce de ces lésions. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ, cái ích lợi của nó là mình có thể phát hiện cái viêm đa khớp dạng thấp này ở giai đoạn sớm. Thì lúc đó trên cái cộng hưởng từ mình có thể thấy được những cái thương tổn ở trong cái tủy xương đó. Thì chính vì nếu mà mình phát hiện sớm thì mình sẽ điều trị sớm, thì mình sẽ tránh được những cái biến chứng, những cái gọi là cái hạn chế về chức năng của cái bàn tay. Voilà un autre cas de polyarthrite rhumatoïde avec une atteinte assez caractéristique au poignet qui est l'atteinte de l'articulation radio-ulnaire distale. Đây là một cái trường hợp khác cũng viêm đa khớp dạng thấp và mình thấy nó là tổn thương của cái khớp quay trụ dưới. Avec un volumineux panus synovial ici et une atteinte aussi ici des tendons extenseurs. Các bạn thấy cái thương tổn này gọi là cái panus trong cái viêm đa khớp dạng thấp và tổn thương của các cái gân duỗi. Voilà un autre cas avec une atteinte de la radio-ulnaire distale avec une volumineuse lacune intraosseuse ici au niveau de l'ulna. Trường hợp này cũng vậy, viêm đa khớp dạng thấp và tổn thương ở trong cái mỏm trong trụ. Trong tổn thương cái mỏm trong trụ này nó có một cái ổ khuyết xương. Atteinte articulaire diffuse avec atteinte ici des tendons fléchisseurs et ici des tendons long abducteurs et court extenseurs du pouce. Ở đây cũng vậy, nó có ngoài cái thương tổn ở của cái mỏm trong trụ còn có cái tụ dịch ở trong những cái bao gân duỗi, ở trong cái bao gân gốc nữa. On peut avoir des lésions osseuses au niveau du carpe et on terminera par ça. On peut avoir, comme on l'a vu tout à l'heure pour l'épaule, des lésions traumatiques occultes. Bây giờ nói về những cái thương tổn xương của các cái xương cổ tay thì cũng giống như là hồi nãy ở trên cái khớp vai thì có những cái chấn thương làm gãy xương của các cái xương cổ tay, nhưng mà nó ẩn, bệnh nhân cứ đau hoài thì nhờ cái cộng hưởng từ mình phát hiện được. On peut aussi avoir des nécroses, en particulier du lunatome. Mình cũng có thể phát hiện được cái hoại tử của cái xương cổ tay. Et puis on peut mettre aussi en évidence ce qu'on appelle des conflits entre l'ulna et puis les os du carpe. Tiếp theo nữa là mình phát hiện được những cái chỗ mà nó cấn giữa các cái xương gọi là xương trụ và các cái xương cổ tay. Toutes ces pathologies-là vont se traduire par un œdème osseux qui sera en hyposignal T1 et en hypersignal T2. Tất cả những cái bệnh lý này nó được biểu hiện bằng cái phù tủy xương, và lúc đó trên cái hình á, thì trong cái tủy xương giảm tín hiệu trên T1 và tăng tín hiệu trên T2. Les fractures vont se traduire par un trait de fracture qui sera en hyposignal T1 et T2, mais toujours entouré d'œdème. Cái đường gãy xương thì cái bản thân của cái đường gãy xương thì nó sẽ giảm tín hiệu trên T1 và T2, và xung quanh của cái đường gãy xương thì bao giờ cũng là cái phù tủy xương, thì lúc đó nó giảm tín hiệu trên T1 và tăng tín hiệu trên T2. Et enfin, les nécroses vont souvent se traduire par un hyposignal T1 et un hyposignal T2 et éventuellement une prise de gadolinium.
sachant que si la nécrose prend le gadolinium, elle est encore l'os est encore relativement viable. Par contre, s'il n'y a pas de rehaussement après injection de gadolinium, ça veut dire que l'os n'est pas viable. Trong trường hợp mà có hoại tử xương vô trùng á, thì cái chỗ mà bị hoại tử á, thì nó sẽ giảm tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu trên T2. Tuy nhiên nếu như mà mình có tiêm cái thuốc tương phản và trong cái vùng hoại tử này nếu nó còn bắt thuốc tương phản, có nghĩa là cái tủy xương đó nó vẫn còn sống, nó vẫn còn đang hoạt động. Còn nếu như mà cái chỗ mà hoại tử xương đó mà nó không có bắt thuốc tương phản, có nghĩa là cái phần xương đó nó chết rồi. Alors voilà par exemple des fractures occultes. On voit ici un scaphoïde qui avait été, à la suite d'un traumatisme, scaphoïde qui avait été considéré comme normal à la radio et au scanner. Et on voit qu'ici, à l'IRM, on peut mettre en évidence un œdème intraosseux en hyposignal T1 et en hypersignal T2. Et on se rend compte par ailleurs que dans ce traumatisme du poignet, on pouvait mettre aussi en évidence des lésions sur le capitatum ici, par exemple, ou le triquetrum. Trong những cái mình gọi là gãy xương mà ẩn khó thấy á, tức là những cái chấn thương mà bệnh nhân cứ đau hoài, thì trên hình X-quang đây là cái xương thuyền, đây là cái xương thuyền, thì trên hình X-quang thấy cái xương thuyền bình thường, trên cái hình CT này thấy cái xương thuyền cũng bình thường, nhưng mà khi làm cộng hưởng từ thì mình thấy có cái chỗ này trên T1 nó giảm tín hiệu và trên T2 nó tăng tín hiệu, tức là nó phù tủy xương đó. Và lưu ý rằng là trong cái chấn thương của các cái xương cổ tay đó thì không phải chỉ có một xương nó bị tổn thương. Ví dụ trong đây rõ nhất là cái xương thuyền. Thì ngoài cái xương thuyền này bị tổn thương, nó còn bị của cái xương tháp và cái xương cả nữa. Les nécroses, on peut avoir des nécroses en particulier au niveau ici du scaphoïde carpien, dans les suites d'une pseudarthrose, d'un traumatisme qui n'a pas cicatrisé de manière satisfaisante. Et on voit ici une vaste plage en hyposignal T1, et puis après injection de gadolinium, on a un rehaussement qui est vraiment très très minime, qui malheureusement montre que le fragment osseux n'est pas viable. Thì trong những cái trường hợp mà một cái chấn thương mà lâu rồi á, thì nó có thể bị hoại tử, nó làm thành ra cái khớp giả. Ví dụ trong trường hợp này là mình thấy gãy cái xương thuyền, thì có một cái phần xương giảm tín hiệu ở trên cái hình cộng hưởng từ. Và khi mà mình tiêm cái thuốc tương phản, nó không có bắt thuốc tương phản, có nghĩa là cái mẫu xương này nó không có còn sống nữa. On peut avoir les maladies de Kimbok, qui sont des nécroses du lunatum, où on voit ici en radio une fragmentation avec une condensation du lunatum, et ici en IRM, un hyposignal global du lunatum, avec un hypersignal et une fragmentation ici sur la séquence pondérée T2. Có một cái bệnh nữa gọi là bệnh Kimbok, thì ở trong đây nó là hoại tử của cái xương nguyệt ha. Trên này mình thấy cái xương, cái sơ xương, còn trên đây mình không có còn thấy tín hiệu gì nữa. Enfin, on peut avoir des conflits lunaires, c'est-à-dire qu'on peut avoir un conflit entre la partie distale de l'ulna et puis le lunatum, par exemple. Et vous voyez que sur l'image de la nécrose précédente, tout le lunatum était en hyposignal. Là, dans le cadre de ce conflit, on a simplement une partie du lunatum qui est de signal hétérogène, souvent avec un aspect un peu lacunaire, ici, circonscrit, et c'est la partie qui est juste en regard du lunatum, ce qui nous permet de faire le diagnostic différentiel entre un conflit et puis une nécrose, une maladie Kimbok. Trong cái trường hợp này mình gọi là cấn đụng chạm giữa cái xương trụ và cái xương nguyệt. Thì đây là cái xương trụ, còn đây là cái xương nguyệt. Thì trong cái xương nguyệt này á, mình thấy khác với cái bệnh mà Kimbok lúc nãy. Trong cái bệnh Kimbok lúc nãy đó, thì toàn bộ cái xương nguyệt này nè, nó mất tín hiệu, nó đen hết. Trong khi cái xương nguyệt chỗ này á, thì do nó đụng chạm với cái xương trụ ha, thì chỉ có một phần xương nó bị giảm tín hiệu thôi, còn cái phần còn lại nó vẫn bình thường. Đó, thì cái vị trí này có nhiều khi nó làm giống như một cái lỗ khuyết, một cái ổ khuyết, một cái lỗ khuyết, nó giảm tín hiệu. Thì đây là cái vị trí của cái xương nguyệt, nó chạm, nó cấn nhiều với cái xương trụ. Thì với cái tín hiệu của nó như vậy, mình có thể phân biệt nó với cái hoại tử xương nguyệt là bệnh Kimbok. Ces conflits s'expliquent par le fait que l'ulna est beaucoup trop long et en fait il y a des contraintes permanentes ici sur le lunatum
et en particulier aussi sur le complexe fibrocartilagineux triangulaire, ici, qui est souvent le siège de perforation. Cái lý do mà nó có cái xung đột, có cái đụng chạm giữa cái xương trụ và xương nguyệt này là do cái xương trụ này nó bị dài quá, và vì nó bị đụng chạm thường xuyên như vậy cho nên là cái dây chằng ở đây, cái dây chằng tam giác ở đây có khi nó cũng bị rách. Il peut y avoir aussi des conflits entre l'ulna et puis le triquetrum, qu'on le retrouve ici, qui est souvent lié, là, cette fois-ci, à un excès de longueur de la styloïde ulnaire. Cái cấn này nó ngoài cái xương trụ nó có thể chạm với cái xương nguyệt, nó có thể chạm với cái xương tháp, thì ở đây mình thấy nó có cái tăng tín hiệu ở trong cái tủy xương của cái xương tháp, của cái xương trụ. Lý do là do cái mỏm trong trụ này nó dài quá và nó chạm vào trong cái xương tháp. Voilà, en conclusion, l'IRM du coude ou du poignet est une technique qui est relativement intéressante pour pas mal de pathologies. Très clairement, les pathologies pour lesquelles c'est le plus intéressant, ce sont les pathologies inflammatoires, articulaires, sachant que l'échographie en particulier est un examen, une exploration très intéressante pour tout ce qui est pathologie tendineuse. Donc c'est vraiment, l'IRM s'inscrit dans la complémentarité du reste de l'imagerie. Như vậy thì tóm lại là cái hình cộng hưởng từ của cái vùng khuỷu, của cái vùng cổ tay, của cái vùng bàn tay nó sẽ cho chúng ta nhiều cái thông tin rất là thú vị. Chủ yếu là những cái bệnh về gân hoặc là về gym, và cái siêu âm là một cái xét nghiệm, một cái kỹ thuật cũng rất là tốt để đánh giá những cái tổn thương của gân. Còn cộng hưởng từ là cái xét nghiệm bổ sung cho những cái thông tin của trên siêu âm. Je vous remercie pour votre attention et pour votre patience. Je pense que vous devez être affamés. Je remercie tout le monde dans la salle et je voudrais quand même remercier plus spécialement notre traductrice. I want to thank the translator lady because she made a fantastic work, and without her we could not be here. So thank you very much. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và xin cảm ơn các bạn là đã hết sức là kiên nhẫn ngồi nghe tôi trình bày ở đây.